Chào mừng mọi người đã trở lại với Choi Garden. Và đây là cách hướng dẫn xử lý sen đá khi mới mua về. Khi mua sen đá thì mọi người sẽ được hướng dẫn là phải thay đất và xử lý rễ ngay lập tức thì cây mới có thể sống tốt được. Nhưng điều này chưa chắc đã đúng. Cây cần xử lý, cắt, tỉa rễ hay không thì còn phải phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Cùng xem hết video này nhé! Trường hợp đầu tiên là cây mua ở nơi có cùng khí hậu. Với những cây mua ở nơi có cùng khí hậu thì bạn sẽ không cần phải xử lý gì cả. Cứ để đó chơi cho tới khi cây lớn thì thay chậu. Và lúc thay chậu thì cũng chỉ cần đặt bầu đất cũ vào rồi thêm đất mới là xong. Lưu ý rằng nơi cùng khí hậu phải là nơi trồng ra cây chứ không phải là nơi bán cây. Thứ hai là khi bạn mua được sen đá già. Để mình cho các bạn xem một cây sen đá này nhé. Với cây sen này, rễ đã ăn kín chặt bầu đất. Nhìn bên ngoài thì chỉ thấy rễ chứ không thấy đất đâu. Trường hợp này thường xảy ra với những loại sen vĩ và một số loại sen đá bầu già. Ở đây mình có ví dụ cho các bạn một cái vĩ sen. Và bây giờ mình sẽ cho các bạn xem rễ của những cái cây này nha. Đây, như các bạn có thể thấy ha, đối với những cái loại sen vĩ thì rễ nó đã ăn chặt kín cái bầu đất này rồi. Thì cũng giống như là những cái cây sen đá bầu già. Đối với những trường hợp rễ đã ăn kín hết bầu đất như thế này thì chúng ta không cần thiết phải xả rễ. Bạn để nguyên bầu đất cũ, trồng vào chậu mới, thêm đất mới là được. Trường hợp bắt buộc phải xử lý cây trước khi trồng là khi bạn mua cây ở nơi khác về. Ví dụ bạn ở Sài Gòn nhưng mua cây nhập từ Đà Lạt. Lúc này bạn cần xả đất, tỉa rễ và vệ sinh vặt lá già, xử lý các mầm bệnh. Và tại sao chúng ta phải làm vậy? Thì đối với những cây chuyển từ vùng khác về, chúng ta phải xả đất để kiểm tra xem có phù hợp với khu vực hiện tại hay không. Như ở đây, mình có một cây vừa lấy từ vườn Đà Lạt về. Các bạn có thể thấy là phần đất trồng chứa rất nhiều xơ dừa mà thiếu các loại vật liệu thoát nước tốt. Chậu này mà không thay đất thì chỉ chơi được vài hôm là chết. Ngoài ra, việc kiểm tra rễ còn giúp phát hiện các nguy cơ bệnh như là trứng rệp và tuyến trùng. Phát hiện càng sớm thì càng dễ chữa trị và tránh lây lan sang các cây khác trong vườn. Với phần xả rễ cho cây, chúng ta có hai cách. Một là để bầu đất thật khô rồi xả bằng cách bóc vụn bầu đất, giữ phần rễ lại. Hai là lấy vòi nước xịt mạnh, xịt cho bung hết đất ra, chỉ còn lại phần rễ. Về tỉa rễ, chúng ta cũng có hai cách. Bạn có thể tỉa hết các rễ nhỏ, để lại những rễ chính là được. Vì mấy rễ nhỏ này để mấy hôm cũng sẽ khô và rụng hết thôi. Còn mình thì thường dùng kéo cắt ngang phần rễ, cách gốc khoảng 2 đến 2,5 cm. Sau khi xả hết đất khỏi rễ, kiểm tra phần nách lá, phần rễ, phần ngọn và thân có các dấu hiệu của rệp trắng và nấm đen trên lá hoặc tiếng trùng không. Với trường hợp sen bị rệp, nếu bị nhẹ, bạn có thể dùng vòi rửa xịt hoặc lấy giấy lau sạch là được. Còn khi bị rệp nặng, bạn cần xịt nước cho cây bong hết rệp, xịt thuốc trị rệp, sau đó để khô. 2-3 ngày sau mang cây ra xịt nước sạch cho hết thuốc và mầm bệnh. Lặp lại quá trình này tới khi cây hoàn toàn hết rệp. Còn khi sen đá bị nấm đen trên lá, bạn có thể xịt thuốc nấm trực tiếp lên trên lá hoặc ngâm cây trong dung dịch có thuốc diệt nấm trong 5 đến 10 phút. Đối với tuyến trùng thì rất khó để phát hiện ra. Khi phát hiện thì chỉ còn cách cắt bỏ tất cả những phần đã nhiễm bệnh và bỏ hết phần đất trồng cũ đi. Xong các bước trên, bạn hãy để cây ra chỗ thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp và tránh nước. Sau khoảng 5 đến 10 ngày khi vết cắt khô, vi khuẩn không thể xâm nhập là bạn có thể mang trồng được. Còn nếu khi bạn ở vùng ôn đới như Đà Lạt hoặc bạn tạo được môi trường tương tự thì có thể để cây ở nơi thoáng mát 1 đến 2 tháng mà không trồng, chờ ra rễ rồi trồng cũng được. Đầu tiên sẽ là những cây như thế nào thì mình cần thay chậu. Thứ nhất, cây mới mua từ vùng khí hậu khác. Thứ hai, cây già, lâu năm trên 2 năm tuổi, không thấy phát triển trong thời gian dài. Thứ ba, cây đã phát triển phủ kín mặt chậu, rễ cây mọc ra ngoài lỗ thoát nước, khó tưới nước vào gốc và dễ sinh ra nấm bệnh ở gốc. Thứ tư, cây bị bệnh ở phần gốc và giá thể, cần phải bỏ hết đất cũ xử lý và trồng lại. Tiếp theo là các yếu tố để chọn chậu. Yếu tố đầu tiên cần phải quan tâm là kích thước chậu, không nên chọn chậu quá lớn, sẽ tốn rất nhiều đất trồng,
khó kiểm soát được độ ẩm của đất và dễ gây bệnh cho cây. Ngoài ra, chậu quá to và nặng nề sẽ khó di chuyển để sắp xếp vườn. Chậu cũng không được quá nhỏ vì không đủ diện tích cho cây phát triển. Chốt lại là chậu phải lớn hơn đường kính của tán cây, nhưng kích thước cần vừa phải để dễ dàng tưới nước, bón phân và có không gian cho cây phát triển. Chậu phải có lỗ thoát nước. Nếu chậu không có lỗ thoát nước sẽ dễ dàng làm đọng nước dưới đáy chậu, gây ra các bệnh về rễ cho cây như úng và thối rễ. Ẩm ướt còn dễ gây nấm cho cây. Ngoài ra, khi tưới lượng nước quá nhiều còn dễ làm cho đất trôi ra khỏi chậu. Chất liệu chậu mà mình thích nhất là chậu đất nung, chậu gốm, vì nó có khả năng cách nhiệt tốt hơn, bảo vệ bộ rễ khỏi nhiệt độ cao ngoài môi trường và còn có khả năng thoát nước tốt. Ngoài lỗ thoát nước, chậu gốm còn có thể ngấm và thoát nước nhanh qua thành chậu. Và tới với các bước thay chậu cho cây. Trước tiên, ta bỏ một lớp đá lót đáy chậu. Tùy theo độ cao của chậu mà bạn có thể chọn lượng đá cho phù hợp. Mình thì thường bỏ 1/4 chiều cao của chậu. Sau đó thêm đất trồng xen đá vào chậu. Dùng bình phun nước xịt nhẹ cho ẩm đất. Tiếp tới đặt cây vào và cho thêm đất chuyên dụng để trồng xen đá. Ở đây thì mình sử dụng đất trộn sẵn soi mít. Lưu ý là bạn nên phủ đất sao cho kín hết phần gốc và đất nên để thấp hơn mặt chậu một chút để lát nữa chúng ta còn trải đá rải mặt. Giờ thì chúng ta rải một lớp đá rải mặt lên. Đá rải mặt thì bạn có thể dùng đá Masato, đá cầu vồng, pumice hoặc bất kỳ loại sỏi tự nhiên nào. Mục đích của việc rải đá chính là để tạo các lớp cách nhiệt, bảo vệ rễ và tránh xói mòn khi tưới nước. Sau khi trồng xong, ta đặt chậu và cây mới trồng vào chỗ thoáng mát, nắng nhẹ. Sau đó cứ 5 đến 7 ngày tiếp tục tưới ẩm một lần. Lưu ý, có nước đọng trên lá thì bạn dùng khăn giấy lau nhẹ cho khô nhé. Sau khoảng 2 đến 3 tuần thì mình sẽ kiểm tra độ ổn định của cây nhé. Ở đây mình có 2 cây đã thay chậu được khoảng 3 tuần. Thì bây giờ mình sẽ kiểm tra xem là cây đã ổn định rễ chưa. Mình sẽ kiểm tra bằng cách là mình rung lắc nè. Thì cái độ bám rễ của nó thì vẫn chưa có chắc chắn. Mình rung thì nó bị lắc rất là mạnh. Cho nên là cây này mình chưa thể mang ra nắng gắt được bởi vì rễ của nó chưa có ổn định. Và bên này thì mình cũng có một cái cây mình cũng đã thay chậu được 3 tuần rồi. Thì bây giờ mình sẽ kiểm tra bằng cách là mình cầm cái thân này lên thì các bạn thấy là nó không có rung lắc quá nhiều. Bộ rễ dường như là đã ăn sâu vào đất và đã ổn định rồi. Vì vậy nên cây này mình có thể mang từ từ ra ngoài nắng gắt được rồi. Nhớ là mang ra từ từ thôi nhé. Bởi vì nếu chúng ta mang ra đột ngột ở ngoài ánh nắng gắt thì cây sẽ bị sốc nhiệt và cháy lá đấy. Chỉ chăm sóc cây đúng cách từ khi mới nhận về thôi thì vẫn là chưa đủ. Bên cạnh đó, bạn cần phải có kinh nghiệm chọn được những cây sen khỏe mạnh. Ở phần này, mình sẽ chia sẻ kinh nghiệm chọn sen đá được đúc kết qua nhiều năm trồng và chăm sóc sen, bao gồm cách chọn sen đá khỏe và tốt, cách chọn sen đá theo giống và cách chọn sen đá theo vùng khí hậu. Thứ nhất là cây phải giữ được form dáng cứng cáp, không bị xè váy. Ở đây thì bạn thấy mình có 2 cây. Một cây thì đứng thẳng, form đẹp, cứng cáp. Còn cây này thì đang bị xè xuống như đang mặc váy vậy. Tình trạng xè váy này là do cây đang bị thiếu nắng. Đối với những cây xè váy như thế này mà bạn mang ra ngoài nắng mạnh thì cây sẽ bị cháy lá ngay lập tức. Thêm vào đó là lá và thân của cây không được quá mềm. Điều này thể hiện rằng cây đang ở trong tình trạng thiếu nước. Nếu thiếu kinh nghiệm và bổ sung nước dồn dập cho cây thì bộ rễ sẽ không đủ sức hoạt động, dẫn đến hư rễ. Và khi đất quá ẩm sẽ dẫn tới tình trạng úng, dẫn đến tạo môi trường cho nấm đen xuất hiện. Tiếp đến, bạn phải để ý đến yếu tố màu sắc của cây. Cây phải giữ được màu sắc đặc trưng của mình. Như ở đây mình có 2 cây. Cây bên trái mình thì đang giữ được màu ổn định và rất đẹp. Còn cây bên phải thì đã bị tuột màu do thiếu nắng. Nhìn vào đất trồng hay còn gọi là giá thể thì ở đây bạn thấy mình có 2 cây. Cây được trồng với các loại đất đá chuyên dụng sẽ khỏe và lên màu đẹp hơn so với các cây trồng với giá thể xơ dừa. Cuối cùng, bạn hãy kiểm tra kỹ đỉnh cây, nách lá và dưới lá xem có dấu hiệu của nấm hay rệp không nhé. Nếu có, bạn sẽ phải mất khá nhiều thời gian để xử lý đó nha. Ngoài việc chọn cây khỏe
thì việc chọn cây từ dễ trồng đến khó trồng cũng rất quan trọng. Khi mới trồng sen đá thì bạn nên lựa chọn những cây dễ trồng, ít bệnh. Còn khi đã có đủ kinh nghiệm rồi thì bạn có thể thử sức với những dòng khó hơn. Và sau đây sẽ là bảng xếp hạng sen đá từ dễ đến khó trồng. Và tất nhiên là những cây khó trồng thì chắc chắn sẽ đẹp hơn về cả màu sắc lẫn form dáng. Đầu tiên, các cây được xếp ở một siêu dễ trồng có thể kể đến như sen đá cam, móng rồng, cúc tím. Ngoài ra còn có các loại đá đỏ, sen dù. Tiếp tới là các cây dễ trồng thì chúng ta có các loại như liên đài tím, Madiba, Black Queen, Blue Mist và Monroe. Với các bạn đã có kinh nghiệm hơn thì có thể thử sức với các giống khó trồng hơn như các loại sen nâu, Phật bà, sen va, các loại sen không có màu như La Ui, Cante. Các loại này do có quá trình quang hợp diễn ra chậm nên khá khó sống. Cuối cùng là những loại siêu khó trồng như Ionium. Tất cả các loại như Ionium đều khó trồng vì rất hay bị rệp, chữa rệp xong lại bị tiếp. Rồi có cả chuyện ngủ hè, thỉnh thoảng ngủ sâu quá thì sẽ ngủ luôn. Và các loại sỏi Pachyphytum như Moonstone, sỏi hồng, sỏi xám. Cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng trong các bước chọn được một cây sen đá khỏe là yếu tố về vùng khí hậu. Ở Việt Nam, đa số các vùng núi cao có khí hậu mát mẻ đều trồng sen đá rất dễ dàng. Các tỉnh đồng bằng phía Bắc cũng có thời gian trồng sen đá rất đẹp. Khó nhất là các tỉnh miền Trung và Nam Bộ. Thế nên mình sẽ chia theo từng vùng khí hậu để bạn dễ chọn sen. Khu vực núi cao như các tỉnh Tây Nguyên và Tây Bắc, khí hậu về cơ bản là phù hợp để trồng sen đá. Thế nên bạn có thể thoải mái lựa chọn sen từ dễ tới khó. Tuy nhiên, nếu mới bắt đầu thì nên chọn từ dễ đến khó nhé. Khu vực các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ. Các tỉnh này chỉ có duy nhất mùa hè là đặc biệt nghiêm trọng bởi vì chịu mưa lớn và nắng gió Lào. Thêm một chút mưa dầm về của cuối thu đầu đông sẽ làm giảm lượng nắng. Thế nên trồng từ rất dễ đến khó trồng. Khu vực các tỉnh miền Trung và Nam Bộ, xứ nóng rất là khó trồng, cực khó trồng vì phải chịu nắng gắt và mưa dầm. Kể cả những cây dễ trồng còn có nguy cơ chết. Thế nên bạn cứ lựa chọn thoải mái, nhưng nên luôn sẵn sàng tinh thần sẽ có thể phải mua cây mới nè. Và đó là tổng hợp những kiến thức xử lý và trồng sen đá cho những bạn mới chơi hoặc những bạn đã chơi lâu năm nhưng vẫn chưa thuần phục được loại cây này. Có thể tham khảo nhé.